chào quý khán giả đang đến với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới, một chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Và trước hết, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật của ngày hôm nay. Nhiều thách thức khi phát triển năng lượng xanh tại các khu công nghiệp nhằm thu hút dòng vốn FDI chất lượng cao. Thành lập Trung tâm Quốc gia hỗ trợ sản xuất thử chip bán dẫn, bước tiến mới cho ngành công nghệ Việt Nam. Thị trường bất động sản bước vào giai đoạn tái cấu trúc, sàng lọc mạnh mẽ để hướng tới phát triển bền vững hơn. Thưa quý vị, năm 2025, kinh tế Việt Nam ghi nhận nhiều điểm sáng khi 20 trên 34 địa phương đạt tăng trưởng từ GDP từ 8% trở lên, trong đó 6 địa phương tăng trưởng 2 con số. GDP cả năm ước tăng hơn 8%, đưa Việt Nam vào nhóm nền kinh tế tăng trưởng cao nhất thế giới, theo đánh giá của Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới. Quy mô GDP ước đạt 514 tỷ đô la Mỹ, xếp thứ 32 toàn cầu, với động lực chính đến từ công nghiệp chế biến chế tạo tăng gần 10%. Cùng với đó, thu ngân sách vượt dự toán, trong khi vẫn duy trì các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp. Nhiều tổ chức quốc tế tiếp tục đánh giá tích cực triển vọng tăng trưởng của Việt Nam. Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 65 quy định về ưu đãi, điều chỉnh và hậu kiểm đối với các dự án công nghiệp hỗ trợ. Theo đó, thì thời hạn xử lý hồ sơ tối đa 30 ngày, doanh nghiệp phải báo cáo định kỳ hàng năm trước ngày 15 tháng 4. Thông tư áp dụng với doanh nghiệp có dự án công nghiệp hỗ trợ ưu tiên đã được cấp giấy xác nhận ưu đãi, cho phép điều chỉnh nhưng không làm thay đổi bản chất dự án, đồng thời tăng cường hậu kiểm và trách nhiệm báo cáo. Thông tư có hiệu lực từ ngày 16 tháng 2 nhằm nâng cao minh bạch và hiệu quả chính sách. Cả nước hiện có hơn 430 khu công nghiệp đang hoạt động và nhiều nơi đạt tỷ lệ lấp đầy từ 80 đến 100%, nhưng phần lớn vẫn theo mô hình truyền thống. Trong bối cảnh FDI thế hệ mới đòi hỏi khu công nghiệp cần thông minh, xanh và tích hợp, thì các vướng mắc pháp lý và thủ tục đầu tư đang trở thành rào cản lớn. Theo các chuyên gia, đầu tư hạ tầng khu công nghiệp hiện gặp 4 điểm nghẽn là thủ tục hành chính, quy hoạch, giải phóng mặt bằng và kết nối hạ tầng. Các hiệp hội doanh nghiệp quốc tế cho rằng Việt Nam cần sớm hoàn thiện khung pháp lý minh bạch ổn định, đồng thời thúc đẩy mô hình khu công nghiệp sinh thái, tích hợp đô thị dịch vụ để nâng cao năng lực cạnh tranh và thu hút FDI chất lượng cao. Những con chip bán dẫn như thế này sẽ có phần trăm đóng góp từ Việt Nam nhiều hơn khi Trung tâm Quốc gia hỗ trợ sản xuất thử chip bán dẫn vừa mới được thành lập nhằm tháo gỡ nút thắt trong khâu thiết kế và sản xuất thử. Trung tâm hỗ trợ từ phần mềm thiết kế, thư viện IP, kiểm tra kỹ thuật đến kết nối chế tạo, đóng gói và kiểm thử, đồng thời đào tạo nhân lực và hỗ trợ startup. Đây là bước đi trong chiến lược phát triển công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, tầm nhìn tới năm 2050, góp phần hoàn thiện hệ sinh thái và nâng cao vị thế Việt Nam trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Hiện Việt Nam có hơn 7.000 kỹ sư thiết kế chip, xuất khẩu phần cứng điện tử trên 132 tỷ đô la Mỹ và thu hút gần 11,6 tỷ đô la Mỹ FDI trong lĩnh vực bán dẫn. Thị trường bất động sản năm 2026 được dự báo bước vào giai đoạn tái cấu trúc với nhiều thay đổi về pháp lý và định hướng phát triển. Trong bối cảnh sắp xếp lại đơn vị hành chính, đây cũng là nhận định của các chuyên gia và cơ quan quản lý tại diễn đàn Triển vọng thị trường bất động sản 2026, động lực cho chu kỳ tăng trưởng mới vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2026, thị trường bất động sản sẽ bước vào chu kỳ tăng trưởng có chọn lọc dựa trên nền tảng pháp lý mới và tư duy mới. Năm 2026 thì thị trường của bất động sản thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ khởi sắc và cũng tiếp tục là một trong những thị trường sôi động nhất của cả nước. Và rất nhiều các loại hình phân khúc sẽ được xuất hiện. Có bất động sản về chung cư nhà ở, có bất động sản về đô thị, có bất động sản về nghỉ dưỡng, có bất động sản về công nghiệp. Cả nước hiện có 428 khu công nghiệp. Để thu hút FDI chất lượng cao và nâng sức cạnh tranh, các khu công nghiệp cần đổi mới cách tiếp cận, đầu tư bài bản theo tiêu chuẩn xanh bền vững, đặc biệt là bảo đảm năng lượng tái tạo trong bối cảnh yêu cầu giảm phát thải ngày càng trở thành điều kiện bắt buộc của nhà đầu tư. Có hệ thống xử lý môi trường bền vững, có các giải pháp phòng ngừa đối với các sự cố về môi trường. Sử dụng nguồn năng lượng xanh, tái tạo như điện áp mái, điện gió, điện khí. Đây là các tiêu chuẩn đặt ra của các nhà đầu tư đối với các khu công nghiệp. Tuy nhiên, không phải khu công nghiệp nào, địa phương nào cũng đủ điều kiện đáp ứng.
Ví dụ như khu công nghiệp chúng tôi ở Phú Thọ thì ở đây cái điều kiện về tự nhiên, về ánh nắng mặt trời chưa không đủ ngày chiếu sáng nên cái việc đầu tư cái hệ thống điện áp mái là chưa phù hợp. Trong khi đó, cái hệ thống điện tái tạo về điện gió, điện khí, Phú Thọ cũng chưa phải là địa phương thuận lợi cũng như là có cái chiến lược phát triển rõ ràng. Thực trạng này đang gây không ít khó khăn trong thu hút vốn đầu tư, nhất là đối với các nhà đầu tư có nhu cầu cấp chứng chỉ xanh để xuất khẩu. Do đó, các doanh nghiệp cho rằng cần có một chiến lược tổng thể quốc gia để tạo thuận lợi cho các khu công nghiệp đồng hành phát triển. Các cơ quan chức năng cũng như là nhà nước phải hỗ trợ các chủ đầu tư hạ tầng đáp ứng được cái nguồn năng lượng, mà đặc biệt là năng lượng sạch thì cái nhà máy người ta hoạt động mới đảm bảo được cái chuỗi cung ứng của thế giới bây giờ. Thực tế ghi nhận, triển khai điện áp mái, điện gió đang là rào cản và bất cập lớn tại nhiều địa phương. Do đó, cần có chính sách sớm hoàn thiện cơ chế và tiêu chuẩn kỹ thuật cho các dự án năng lượng tái tạo, đồng thời ban hành quy định cụ thể về cơ chế mua bán điện trực tiếp để tạo thuận lợi cho thu hút đầu tư, nhất là với các nhà đầu tư nước ngoài. Ngoài ra, tôi hy vọng chính phủ có thêm các chính sách chi tiết hơn về chuyển đổi xanh ESG, chiến lược tổng thể từ trung ương đến địa phương trong phát triển năng lượng xanh, giải pháp tài chính chuyển đổi tự động hóa sản xuất để giảm chi phí. Điều này sẽ tăng cạnh tranh và thu hút FDI hơn. Chính phủ đã ban hành Nghị định 58/2025 về cơ chế phát triển điện năng lượng tái tạo, năng lượng mới. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc triển khai vẫn còn tồn tại một số khó khăn, cần sớm được xem xét sửa đổi, phù hợp với thực tiễn tại các địa phương. Thưa quý vị, các khu công nghiệp thế hệ mới thì không chỉ là động lực tăng trưởng mà còn giữ vai trò then chốt trong phát triển xanh, giảm phát thải và thu hút FDI chất lượng cao. Vậy làm thế nào để khu công nghiệp đáp ứng các tiêu chí lựa chọn của nhà đầu tư trong giai đoạn mới? Chúng ta sẽ cùng trao đổi cùng với ông John Campbell, Giám đốc Bộ phận Dịch vụ Công nghiệp Savos Việt Nam. Xin chào. Xin chào ông. Trước hết thì các nhà đầu tư đang yêu cầu những gì về các tiêu chí đáp ứng năng lượng xanh tái tạo khi họ nghiên cứu và lựa chọn các khu công nghiệp? Yêu cầu của nhà đầu tư đã chuyển rõ rệt từ ưu tiên sang điều kiện bắt buộc. Đến năm 2025, phần lớn các tập đoàn sản xuất đa quốc gia đầu tư vào Việt Nam đều yêu cầu khả năng tiếp cận nguồn năng lượng tái tạo, minh bạch trong báo cáo phát thải carbon và tuân thủ các tiêu chuẩn ESG trên toàn chuỗi cung ứng. Điều này đặc biệt đúng với các ngành điện tử, bán dẫn, xe điện và các thương hiệu tiêu dùng toàn cầu, những đối tượng đang chịu áp lực ngày càng lớn từ cơ quan quản lý và khách hàng quốc tế. Việc sử dụng nguồn điện tái tạo, các chỉ số hiệu quả năng lượng hay tái sử dụng nước thải không còn được xem là giá trị gia tăng, mà đã trở thành điều kiện nền tảng đối với các dự án mới. Khả năng đáp ứng này của các khu công nghiệp Việt Nam như thế nào? Tiến độ đáp ứng vẫn chưa đồng đều. Một nhóm nhỏ nhưng đang gia tăng các khu công nghiệp, đặc biệt là các dự án mới và khu công nghiệp sinh thái, đã từng bước đáp ứng tốt hơn các tiêu chuẩn này thông qua điện mặt trời áp mái, hệ thống xử lý nước thải tập trung và hạ tầng sẵn sàng cho ESG. Tuy nhiên, nhiều khu công nghiệp cũ vẫn gặp khó khăn trong việc cung cấp nguồn năng lượng tái tạo ổn định hoặc đáp ứng các yêu cầu báo cáo môi trường ngày càng khắt khe. Hệ quả là nhu cầu thuê và khả năng định giá đang tập trung mạnh hơn vào các khu công nghiệp chất lượng cao, định hướng phát triển bền vững. Theo ông, khó khăn là gì và Việt Nam cần phải làm gì để quy hoạch và đầu tư năng lượng cho các khu công nghiệp để tăng tính cạnh tranh cho ngành công nghiệp sản xuất của Việt Nam? Khi công suất năng lượng tái tạo và độ tin cậy của lưới điện được cải thiện, song song với tăng trưởng công nghiệp, Việt Nam sẽ củng cố vị thế là điểm đến ưu tiên cho các dự án sản xuất giá trị cao, phát triển bền vững, đặc biệt trong bối cảnh dòng vốn FDI năm 2025 đạt trên 38 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất trong vòng 5 năm. Cảm ơn ông rất nhiều. Thưa quý vị, còn có rất nhiều việc cần phải làm để có thể các khu công nghiệp Việt Nam tăng tính cạnh tranh và trở thành nơi đầu tư hấp dẫn cho các nhà đầu tư. Các phân tích và đóng góp từ ông John Campbell, Giám đốc Bộ phận Dịch vụ Công nghiệp của Savos Việt Nam đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào. Hẹn gặp lại quý vị vào 20 giờ thứ Hai tuần sau.